Hello, xin chào tất cả mọi người. Na và Sarah Trần rất là vui khi được thông báo mọi người là chúng mình lại tổ chức một cái workshop online mới vào chủ nhật tuần này 2 giờ chiều trên Google Meet. Là một cái món quà mà bọn mình muốn dành cho tất cả các chị em nhân ngày phụ nữ với workshop tên là Woman in the New Normal. Nội dung của workshop lần này thì sẽ bao gồm 3 phần chính. Cái đầu tiên thì chính là sức khỏe thể chất. Suốt khoảng 3-4 tháng gần đây là chúng mình đều ở nhà, và làm thế nào để chúng mình có thể chuẩn bị một sức khỏe thể chất thật là tốt để quay trở lại làm việc. Thứ hai đấy chính là sức khỏe về mặt tinh thần. Đây là một trong những cụm từ được mọi người quan tâm rất là nhiều trong thời gian gần đây. Và tinh thần tốt thì chúng ta mới có thể quay trở lại với bình thường mới tốt được, đúng không? Và cái cuối cùng là khi mà các mẹ bỉm sữa này, mặc dù là mọi người có thể quay trở lại đi làm rồi nhưng mà các bé vẫn chưa đi học, đúng không? Thì làm thế nào để chúng ta có thể cân bằng cuộc sống của mình và duy trì tâm lý tích cực và quay trở lại với một bình thường mới tốt đẹp nhất. Khách mời lần này cũng rất là đặc biệt, đó là chị Gấu Doan, là một beauty vlogger mà Na rất là hâm mộ, bởi vì là tuy chị ý là thế hệ 8X nhưng mà trông chị ý còn trẻ hơn cả Na nữa, và điều đó chứng tỏ rằng là chị ấy đã có một cái sức khỏe tâm lý rất là tốt thì chị mới có thể trẻ trung và yêu đời như vậy được. Vậy thì chúng ta hãy cùng hẹn gặp nhau vào 2 giờ chiều chủ nhật tuần này, chia sẻ với Sarah, với Hana và với chị Gấu Doan về sức khỏe tâm lý, và chắc chắn rằng các bạn sẽ cảm thấy yêu đời thoải mái và tự tin vào bản thân hơn. Hãy click vào link dưới này để đăng ký, hoặc là gọi điện tới hotline của Inspire Boutique Fitness, hoặc là inbox tới page Inspire Boutique Fitness hoặc là Inspire Academy, học viện fitness tại Việt Nam. Hẹn gặp lại mọi người. Bye bye.